anh không thèm keo mực, vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Mùi quá, hay quá. Tết này anh không thèm đi chơi cine hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu, vì đã có em đem lại mộng đẹp tô thêm vào lòng người chan chứa mọi nguồn vui. Tết này anh không thèm đốt pháo vì tiếng cười em rộn rã lòng anh rồi. Tết này anh không thèm chơi đánh bài vì trong vòng tay anh đã có em như ngọc ngà. Tết này anh cũng chẳng chơi hoa vì mỗi em cười chan chứa cả nguồn vui. Tết này anh không thèm chơi đánh bài vì trong vòng tay anh đã có em như ngọc ngà. Tết này anh cũng chẳng chơi hoa vì mỗi em cười chan chứa cả nguồn vui. Con năm nay 25. 25 hả? À, quê đâu? Quê con ở Vĩnh Long. Vĩnh Long hả? Huyện nào? Ở Bắc Bình Minh đó. À, trong huyện Vĩnh Long nè. Ở huyện Liêm hả chú? Hả? Ở huyện Liêm. Dũng Liêm hả? Dũng Liêm, Vĩnh Long.